Đây là một cái đoạn đường ở trong thành phố Trùng Khánh này mọi người. Nghĩ cái người dân Trùng Khánh này cũng khổ. Mỗi ngày đi làm về thì họ đều phải leo núi như này đây. Mặc dù là Linh chưa đến Bắc Kinh đâu, nhưng mà khi mà đứng tại đây thì cho mình một cái cảm giác là mình cũng đã được đặt chân đến Bắc Kinh rồi. Và tòa nhà này là tòa nhà nằm ngang cao nhất thế giới mọi người nhé. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Trong tập này thì Linh lại dẫn quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng đi tham quan, khám phá những cái địa điểm du lịch đặc biệt nổi tiếng của thành phố Trùng Khánh, một trong 4 thành phố trực thuộc trung ương của Trung Quốc. Và như mọi khi thì Linh lại trong một cái hành trình đi bộ để có thể vừa đi vừa có thể trò chuyện cũng như là quay những quang cảnh đời sống để chia sẻ đến quý vị khán giả chúng ta biết nhiều hơn những cái thông tin về một thành phố của Trung Quốc. Chúng ta sẽ lại đi qua một cái khu vực cầu thang như thế này. Và ở đây họ trang trí hai bên đường rất là đẹp luôn mọi người ạ. Với cái màu sắc, xong rồi là những cái lá cây nó bám vào tường ấy. Vậy nên là nhìn hình ảnh rất là đẹp mắt luôn. Không biết là cái đoạn cầu thang này thì có quá là cao không? Ồ, cũng khá là cao mọi người ơi. Wow. Được cái là mình đi cầu thang này ở hai bên nó đều là những cái tòa nhà, vậy nên là mát hơn nhiều so với cái việc là mình đi ở cái hướng ở bên trên kia. Rất là đẹp mắt luôn. Chúng ta ở đây thì chúng ta có thể vừa đi vừa nghỉ ở trên những cái chiếc ghế đá ở bên cạnh như này. Đó. Hai bên là những cái chung cư của những người dân sinh sống tại khu vực này. Chỉ cần đi một chút nữa thôi thì Linh có lẽ sẽ đến với cái khu vực là Đại lễ đường Nhân dân Trùng Khánh. Đó là một cái hình ảnh biểu tượng của thành phố này và trông rất là bắt mắt luôn. Thì lát nữa thôi khi mà đến đó thì quý vị khán giả cũng sẽ được xem những cái khung hình đó. Wow. Cái việc đi bộ thôi đã mệt rồi mà ông chú này còn phải gánh một cái xe kéo lên. Và ở đây thì người ta vẫn sử dụng những cái chiếc đòn gánh ấy. Nó cũng khá là hay. Chúng ta sẽ lại đi xuống hết với cái con đường này. Trong những cái bức hình thù ở trên cái con tường này đẹp quá. Trên cái tường này đẹp lắm. Khá là ấn tượng. Nghĩ cái người dân Trùng Khánh này cũng khổ. Mỗi ngày đi làm về thì họ đều phải leo núi như này đây. Đây thực sự là leo núi chứ còn gì nữa. Toàn là phải lên dốc xuống dốc. Suốt ngày đều như vậy. Mỗi ngày đều như vậy. Và thưa quý vị, khi mà Linh quay đầu nhìn lại, Linh mới thấy rằng là wow, cái cầu thang mà mình vừa đi lúc nãy ở hướng từ dưới lên thì trông nó sẽ như thế này. Trông rất là đẹp mắt luôn. Đây này, đó. Người ta vẽ cả một cái hình những cái con tàu đặc trưng của thành phố Trùng Khánh. Đó, vẽ lên trên những cái bậc cầu thang. Đó, cực kỳ ấn tượng luôn. Và trên này thì còn có cả hai bạn nam nữ vừa chụp ảnh xong nữa, cũng rất là hay. Cái con đường này khá là ấn tượng đấy mọi người ạ. Một con đường ở quận Du Trung của thành phố Trùng Khánh. Đây chỉ là một cái con đường rất là nhỏ thôi, có mỗi hai cái làn ô tô và có một phần đường dành cho người đi bộ. Và được cái là cái đường này thì nó cũng vắng thôi, bởi vì là đây không phải là đường ở trong gọi là cái trục giao thông chính. Đây chỉ là như kiểu là mấy cái đường trong khu dân cư, trong xóm này. Wow, ở đây không hiểu là mình đang đứng ở hướng nào mà gió nó thổi về mát quá. Cô này cô bán lê ở ngoài vỉa hè. Có vẻ là rẻ cho nên là thấy mấy người khác xúm vào mua. Đây là một cái đoạn đường ở trong
thành phố Trùng Khánh này mọi người. Chỗ đường này nó nhỏ thôi, nó chỉ có mỗi hai cái làn dành cho những phương tiện giao thông di chuyển thôi. Còn người đi bộ thì chúng ta sẽ vẫn có cái làn riêng. Và đẹp chưa? Tất cả đều là cây xanh. Đây là một con đường nhỏ ở trong thành phố mọi người. Nó chỉ là đường ở trong những cái khu dân cư nhỏ nhỏ thôi. Và có vẻ như là Linh đang bước gần đến với một khu chợ. Ở trên này Linh thấy là có khá là nhiều người cầm những cái túi gọi là đồ ăn ấy, để mà lấy về nhà nấu ăn ấy. Đấy, ví dụ như đây này. Đó. Em này thì em vừa mua một cái túi cá. Đúng rồi, trong này là một khu chợ đấy mọi người. Có thể là cái khu chợ thì nó nằm ngay ở trong cái tòa nhà phía đằng trước. Đó. Tuy nhiên là mình đang tìm đường đến khu vực khác, cho nên là Linh sẽ đi theo hướng này thôi. Linh sẽ đi theo hướng này để có thể đi đến chỗ Đại lễ đường Nhân dân. Đây là một khu chợ nhỏ thôi mọi người ạ. Hoa quả này có mỗi 12 tệ một cân nho đen, rẻ quá. 12 tệ thì nó mới chỉ khoảng là tầm hơn 40.000 thôi mọi người. Hơn 40.000 cho một cân nho đó. Có lẽ là cái khu chợ chính ấy, là nó nằm ở bên trong của cái tòa nhà kia. Còn bên ngoài này chỉ là những cái gian hàng khác do những người dân địa phương sống ở quanh khu vực chợ này người ta mở ra thôi. Rẻ mà. Ví dụ như là quả này có 10 tệ cho 3 cân. Đó, 10 tệ 3 cân. Cái này là 15 tệ. Rẻ. Lê. Đây là lê này có 2 tệ, 2 tệ một cân này thì là coi như là 4 tệ. 4 tệ một cân Việt Nam mọi người ạ. 4 tệ. Thì mới có khoảng 15.000 một cân. Nhìn những hình ảnh như thế chả khác gì là một cái khu chợ Việt Nam. Linh thấy có một cái công trình gì đó ở trên này chắc là cũng khá là ấn tượng đây. Có một số người giống khách du lịch người ta đi xuống, vậy nên là mình cũng sẽ lên đó để xem thử đấy là gì. Vì dù sao thì kênh của Linh cũng là gọi là đi trải nghiệm theo cái kiểu đường phố như vậy mà. Nhiều điểm thì Linh cũng không có không có kế hoạch trước ở trong cái lịch trình, lộ trình của mình. Gọi là đi đường và thấy cái gì hay thì chúng ta rẽ vào thôi. Đó. Vậy nên là mình nhìn từ xa mình thấy cái gì ấn tượng thì mình sẽ đi vào thôi. Đây là một cái khu nhà có vẻ là nó cũng không phải là quá là đông vui nhộn nhịp hay gì đâu. Trông có vẻ nó cũng còn khá là mới. Chúng ta sẽ lên đến cái vị trí cao nhất của cái khu nhà này để có thể ngắm nhìn bao quát toàn cảnh xung quanh. Wow! Trời ơi quý vị ơi, đẹp quá. Kìa, thực tế là cái vị trí mà Linh muốn đi chính là cái tòa nhà này. Nhưng mà nếu mà Linh đi theo cái đường khác thì Linh sẽ không được chụp một cái hình ở trên cao đẹp như thế này đâu. Thưa quý vị, đây chính là công trình Đại lễ đường Nhân dân Trùng Khánh đây. Và đây là một trong 10 công trình tiêu biểu của thành phố Trùng Khánh, một trong 4 thành phố trực thuộc trung ương của Trung Quốc. Và để di chuyển đến đây thì chúng ta hoàn toàn có thể đi bằng tàu điện ngầm Line 2. Và công trình này thì đã được xây dựng vào năm 1951, hoàn thành vào năm 1954. Và theo như cái sự quan sát ấy, thì quý vị khán giả có thể thấy là ở đây cái kiến trúc của nó là sẽ kết hợp giữa phong cách của Trung Hoa và lấy cảm hứng từ Điện Thái Hòa, Tử Cấm Thành và đền Thiên Đàn ở Bắc Kinh. Và hình dáng của cái công trình này thì nó có mái vòm tròn lớn màu xanh lá và bao quanh bởi các tầng mái cong đặc trưng là của kiến trúc cổ Trung Quốc. Đó. Và diện tích của khuôn viên khu này là 66.000 m² với sức chứa là hơn 4.000 người mọi người ạ. Đó, đẹp lắm. Ở đây có một cái bức tường được sơn màu đỏ thẫm ấy. Khi mà chúng ta đứng ở đây thì chụp lên cũng rất là đẹp mắt đây. Đó. Mặc dù là Linh chưa đến Bắc Kinh đâu, nhưng mà khi mà đứng tại đây thì mình cho mình một cái cảm giác là mình cũng đã được đặt chân đến Bắc Kinh rồi. Bởi vì là những cái hình ảnh này cũng khá là quen thuộc trong những cái bộ phim của Trung Quốc và nó sẽ giống với Tử Cấm Thành cũng như là Thiên Đàn của Bắc Kinh. Đó, thì cái công trình này thì người ta khi mà xây dựng người ta cũng dựa trên cái sự mô phỏng từ những công trình đó. Đó, rất là đẹp mắt luôn. Linh thấy là
càng về buổi tối thì sẽ càng nhiều người ta đến đây để chụp hình. Thưa quý vị, khi mà đứng ở bên trong này đi vào sâu hơn nữa thì cái công trình này nó hiển hiện một cách rõ ràng hơn này, trông đẹp quá. Đó. Ở đây ấy, thì vẫn là một cái nơi mà ngày xưa người ta xây dựng là để làm trung tâm hội nghị văn hóa của thành phố. Tuy nhiên là bây giờ thì ngoài cái việc đó thì nó còn có một cái ý nghĩa nữa, đó là ý nghĩa về check-in cho những người đến thành phố Trùng Khánh du lịch. Đây, ví dụ như là đằng trước đây có một cái bạn nữ mặc một bộ trang phục đỏ và cài hoa trên đầu đẹp mắt lắm. Đó, rất là đẹp luôn. Bây giờ thì Linh lại di chuyển đến địa điểm khác. Mời quý vị khán giả chúng ta sẽ lại cùng tiếp tục hành trình theo Linh. Trong cái quá trình Linh di chuyển đến cái địa điểm mới thì mình vừa xuống một cái khu vực nhà ga tàu điện ngầm. Và ở đây thì quý vị khán giả có thể thấy là có khá là đông người, từ những đứa trẻ cho đến là những người lớn tuổi hơn. Đó, và họ không phải là người vô gia cư mọi người ạ. Đây là những người sinh sống tại khu vực địa phương này, và trong ngày mát cho nên là mỗi buổi chiều thì họ cũng thường xuyên đến những cái vị trí trung tâm như vậy để mà họ trò chuyện, gặp gỡ với nhau này, gặp gỡ trò chuyện này. Xong rồi thì là tránh nóng luôn. Đấy, mỗi người cầm một cái quạt nữa, và có người thì còn cả đi những đôi giày để tập thể dục đi lại ở trong cái khu vực cái tàu điện ngầm nữa. Và không chỉ là ở cái nơi này như vậy đâu, mà những cái công trình công cộng khác của Trung Quốc thì mỗi buổi chiều Linh thấy rằng là cũng rất nhiều những hình ảnh như vậy nó xuất hiện. Đây là những cái cảnh sinh hoạt rất là đời thường và có quá là nhiều những cái nét tương đồng với Việt Nam của chúng ta, đúng không ạ? Đấy, mặc dù đây là một cái vùng đất thuộc phía Tây Nam của Trung Quốc, cũng khá là xa Việt Nam rồi mọi người ơi. Đó, và bây giờ thì Linh sẽ đi vào Line 10 để di chuyển đến cái địa điểm mới. Lát nữa đến đó thì Linh sẽ quay thêm, chia sẻ đến quý vị khán giả. Đó, chỉ cần lên trên gọi là cầu thang cuốn cái là đã đến gọi là khu phố đi bộ Giải Phóng rồi. Nó thật sự là quá là tiện lợi trong cái việc di chuyển đi, mặc dù đây chỉ là một cái thành phố núi mọi người nhé, mà họ quy hoạch và xây dựng cơ sở hạ tầng nó phát triển như thế này. Thưa quý vị, Linh vừa đi ra từ cái lối tàu điện ngầm ở phía hướng này, và không ngờ rằng là lúc nãy mình đã đi dưới cái tòa cao ốc nằm ngang có tên là The Crystal. Và tòa nhà này là tòa nhà nằm ngang cao nhất thế giới mọi người nhé. Đó, vẫn là cái tòa nhà nằm ngang cao nhất thế giới, mặc dù nó đã khai trương từ năm 2020 rồi. Cái tổ hợp tòa nhà này là gồm có 6 tòa ở liền kề với nhau đây. Đây này, 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này, 6 này, 7 này. Và đằng sau kia có một tòa lấp đó đằng sau kia, đó là 8. Có 8 tòa nhà, đó, có 8 tòa nhà. Trong đó thì cái tòa nằm ngang này thì được gọi là được dựng ở trên 4 cái tòa nhà trung tâm. Đó, 4 tòa tháp này cao 250 m và cái tòa nhà nằm ngang này thì trải dài là 300 m mọi người ơi, 300 m. Và cấu trúc của cái tòa nhà này là cấu trúc thép xuyên suốt và nặng tới 12.000 tấn. Bao quanh là 3.000 tấn kính và 5.000 tấn nhôm. Đó, và nó rộng tới 15.000 m². Trong đó thì sẽ có những cái nhà hàng, quán bar hay là bể bơi vô cực và sảnh khách sạn. Đó. Thôi, bây giờ thì chúng ta sẽ lại bước đi vào trung tâm khu phố đi bộ Giải Phóng ở ngay đây thôi. Và thưa quý vị, đây là những hình ảnh đầu tiên về khu phố đi bộ Giải Phóng này, với những cái tòa nhà chọc trời và một kiến trúc rất là cổ điển cũng như là hiện đại xen lẫn với nhau. Và ngay bên cạnh đây là một con đường đi xuyên qua những cái khu phố này. Và không chỉ là một con đường đâu, nó còn rất là nhiều những con đường khác nữa. Thực sự là quá là ấn tượng với cái phong cảnh ở đây mọi người ạ. Nó quá là hiện đại luôn. Thưa quý vị, con phố đi bộ Giải Phóng được bắt nguồn từ cái tên tượng đài Giải Phóng Trung Quốc và được xây dựng vào năm 1947 ở thời Trung Hoa Dân Quốc, và đây từng là trung tâm tài chính từ thời đó. Và tuy nhiên đến năm 1997, khi Trùng Khánh trở thành một trong 4 thành phố trực thuộc Trung ương, thì con phố này và thành phố này mới phát triển rực rỡ đến như vậy. Con phố này được bao quanh bởi những cái tòa nhà cao tầng và cực kỳ hiện đại luôn. Ví dụ như là phía trước là một tòa nhà của China Citic Bank, đó là của một ngân hàng. Và ngay dưới này thôi là những cái hệ thống về đường xá, giao thông với cái sự
quy hoạch hay là xây dựng nó rất là khoa học và phân làn một cách rõ ràng. Đó. Ở đây thì những chiếc camera hay là những trụ điện camera ở đây thì họ đều sơn một màu đen và làm nên những cái hình ảnh nó còn thu hút và đầy bí ẩn nữa cơ. Và ngay đối diện bên này thì lại là những cái tòa nhà khác có rất là nhiều ánh đèn neon và những tấm bảng hiệu tạo nên một cái sự là hòa trộn của ánh sáng cực kỳ thu hút. Linh đang ở một góc nhỏ của con phố này và ngay đây thôi thì chúng ta sẽ thấy là những cái gian hàng nho nhỏ được bày bán trên vỉa hè tại khu vực này. Và phía trước mắt đây thì lại là một cái nơi mà livestream, mà không hiểu là livestream bán hàng hay là gì nữa, nhưng mà cực kỳ chuyên nghiệp luôn, với rất là nhiều những cái ánh đèn cũng như là cả một cái tấm như đèn, một tấm bảng LED giống như là tấm tivi ấy, nhưng mà Linh cũng chưa hiểu là các bạn này livestream về cái gì nữa. Và có vẻ như là bây giờ thì các bạn ấy đã thu dọn mất rồi. Đó. Ngay bên này đây là một nơi mà có lẽ Linh nghĩ rằng là nó sẽ thiên về cái vui chơi nhiều hơn so với việc ăn uống. Ăn uống thì có lẽ là ở một cái đoạn góc khác của con phố này. Ở đây có một cái ngôi nhà với rất là nhiều những cái tầng lầu, có thể là khoảng 6 tầng lầu mọi người ạ, 6 tầng lầu. Và không biết là ở trong đó thì có những cái gì nữa. Đúng là ở Trùng Khánh này mình sẽ mất luôn cả cái định vị đấy mọi người ạ. Mình không rõ là rốt cuộc mình đang ở tầng thứ mấy của cái vùng đất này luôn. Nhiều khi tưởng mình đang ở tầng 1 nhưng mà hóa ra không phải đâu. Có thể chúng ta chỉ đang ở một cái tầng thấp hơn là số 1. Đó. À đây rồi, trong này Linh lại thấy một cái nhóm người khác livestream. À hóa ra là các bạn ấy livestream và các bạn ấy nhảy. Wow, cực kỳ chuyên nghiệp luôn. Đó, đây là cách mà những người Trung Quốc người ta đang kiếm tiền dựa trên cái việc livestream. Nó chuyên nghiệp đến như thế cơ mà mọi người. Trời ơi. Chuyên nghiệp chưa? Chơi cả một cái bảng to đùng và ánh sáng này. Đấy, loa đài các thứ là đầy đủ. Wow, quá là chuyên nghiệp luôn đấy. Wow. Bao giờ Việt Nam chúng ta mới livestream chuyên nghiệp được như này nhỉ? Nhìn cái hệ thống ánh sáng, âm thanh các thứ của họ đi. Wow. Trời ơi, live đẳng cấp quá. Các bạn ấy rất là xinh luôn. 我要放一点那个回味经典的舞蹈在下面。 Nhá, quý vị nhé. Đây này, người ta live bằng cái máy ảnh. Sau đó thì ở bên cạnh là có một cái tấm màn hình rất là lớn, cũng như là ánh sáng là đánh xung quanh, với cả một hệ thống âm thanh loa đài ở ngay bên này nữa. Trời ơi, chuyên nghiệp đến như thế cơ. Để kiếm tiền là như vậy.
吗？可以的，你们点吧。直播间评论打起来，想看什么我来。王者之山绝非一般，万众瞩目科目三。谢谢小燕姐，谢谢刚好哥。谢谢点歌，谢谢落后现在。我要卡色了，你们来出考题，我也要考色了。 Phải nói thật là những người Trung Quốc họ livestream đỉnh cao thật mọi người ạ. Đây đúng là đây này. Ở bên này là cái hệ thống gọi là âm thanh ánh sáng cũng như là điều khiển bằng máy tính này. Đó. Quá là đẳng cấp. Việt Nam chúng ta thì cũng rất là phát triển livestream rồi, nhưng mà để mà theo kịp Trung Quốc trong những cái vấn đề về livestream như này thì có lẽ là cũng còn khá là xa. Khi mà họ chỉ livestream ở đường phố thôi, nhưng mà họ đầu tư như thế này mọi người ơi. Ngoài những cái bạn đang nhảy thì ở đây có một bạn điều chỉnh hình ảnh video ở trên này để hình ảnh nó trở nên đẹp hơn. Chân các bạn ở trong đây sẽ dài hơn mọi người ạ. Quá là đẹp luôn. Đó, và những người khác người ta đang tặng hoa này. Đó, mỗi phần hoa này nó sẽ tương đương với là cái mức quy đổi ra tiền là bao nhiêu đấy. Đó. Cực kỳ là ấn tượng về cái việc là livestream ở đường phố thôi, nhưng mà họ làm rất là chuyên nghiệp. Mặc dù là rất là hay và Linh đã bị níu giữ chân ở đây lại khá là lâu rồi. Và bây giờ thì mình lại tiếp tục đi khám phá con đường phố đi bộ Giải Phóng. Đó thưa quý vị, cái con phố đi bộ chính ấy là nó nằm ngay đằng sau cái khu vực tòa nhà cao tầng này này. Đó, Linh thấy có rất là nhiều những cái người đi ra đi vào ở cái hướng kia. Và đây, đây là những cái cầu thang ở trong thành phố đây. Nó rất nhiều những cái cầu thang như vậy luôn đấy. Và đây là một cái lối để chúng ta có thể là xuống tàu điện ngầm rồi. Xuống tàu điện ngầm ở đây thì thấy có Line 1, Line 2. Và tuyến tàu này có tên là Treo Trang Khẩu. Đấy, lại xuống đây và chúng ta lại đi đến cái hệ thống gọi là nhà ga tàu điện ngầm. Đấy, khu phố nó với rất là nhiều những con ngõ ngách nhỏ như thế này. Và ở bên này thì Linh thấy là người ta bán những cái món chè. Đó, chè hay là đây là món mì Trùng Khánh này. Đây là món mì Trùng Khánh. Và ở trên này thì lại là một cửa hàng bán chè, giống như là hôm trước Linh ăn ở trên gọi là trên vỉa hè. Đó. Ở đây có rất là nhiều topping này. Từ những cái thạch hay là hoa quả thì có lẽ là cũng phải đến tận 5-6 loại hoa quả khác nhau, cũng như là những cái loại topping về thạch. Đó, có một số món, một số thứ thì Linh còn không biết là gọi tên như thế nào nữa. Và trên này thì mình thấy là cái bảng giá thì cái món cao nhất thì nó cũng chỉ là 20 tệ mà thôi. Đó. Món cao nhất cũng chỉ 20 tệ mà thôi. Xuấy便. 随便。这个哟，就这个，就是每一样都有。ok. Đó, Linh gọi cái món 20 tệ này để được một cái món có nhiều nhất có thể và trải nghiệm ăn chè ở đây. Đó, một cái bát to như này luôn này. Đó, Linh lấy một cái món gọi là món thập cẩm luôn đấy. Có nghĩa là tất cả những cái đồ ăn ở trong này. Ok. Thôi. Wow, một bát này khá là to đây. Ngoài ra thì ở đây Linh thấy có những cái chiếc há cảo này hay là bánh bao này. Đó, đây đều là những cái đặc trưng của Trùng Khánh. Món mì thì trước đây Linh cũng đã từng ăn ở Quế Lâm rồi. Tuy nhiên là nếu mà lúc nào Linh cảm thấy đói bụng thì Linh sẽ quay cả món đó nữa.
Còn bây giờ thì thực sự là mình không thể ăn được. Bây giờ mình chỉ có thể là ăn chè mà thôi. Ăn chè, ăn thạch mà thôi. Wow, một cái bát khá là đầy ụ đấy. 20 tệ thôi, 20 tệ thì hơn 70.000 thôi mọi người ạ. Đó, trông rất là ngon miệng luôn. Tả bao. 20 tệ mọi người ạ. Đó, 20 tệ. Đây là cái bát thạch của Linh đây. Một bát thạch lẫn lộn với nhau. Rất là ngon và rất là nhiều luôn đây. Đó. Nhìn thôi đã thấy thích rồi. Ăn một bát này là khỏi ăn cơm luôn. Không cần ăn gì luôn bởi vì nó quá nhiều. Bởi vì là nó quá là nhiều đi. Và cực kỳ là đẹp mắt nhé mọi người. Rất là nhiều màu sắc luôn. Họ không sử dụng cái đường khác mà họ sử dụng cái đường phên đấy. Đó, khi mà chúng ta thấy người ta cuối cùng sau khi mà cho hoa quả này, cho những cái thạch topping vào thì bạn ấy cho một cái hỗn hợp. Hóa ra khi mà Linh ăn thì Linh nhận ra đó là đường, mà là đường phên. Mặc dù đã là 10 giờ quá rồi mà lượng người ở trên đường vẫn rất là đông. Và như quý vị khán giả có thể thấy thì phần lớn những phương tiện di chuyển ở trên đường ấy thì đó đều là ô tô thôi. Còn những người đi bộ này thì đa phần họ sẽ sử dụng phương tiện là tàu điện ngầm hoặc là những cái tuyến tàu trên cao. Đó. Bây giờ thì Linh và mọi người đang chờ cái thời gian để có thể là sang đường. Cảnh sát giao thông họ này. Không phải cảnh sát giao thông đâu, những người làm nhiệm vụ bảo an của khu phố thôi. Họ đi tuần bằng việc là sử dụng một chiếc xe 2 bánh trông rất là ngầu. Và ngay phía trước quý vị khán giả có thể thấy đó là cột cờ. Đó, một cái cột đồng hồ thì đúng hơn, không phải là cột cờ đâu. Rất là ấn tượng luôn. Quá là đẹp mắt. Phía trước mắt quý vị khán giả đây đó là cột đồng hồ ở trung tâm phố đi bộ Giải Phóng tại thành phố Trùng Khánh của Trung Quốc. Đây là một biểu tượng quan trọng của thành phố gắn liền với lịch sử và văn hóa của địa phương. Và cột đồng hồ này thì có tên chính thức là tượng đài kỷ niệm chiến thắng kháng Nhật. Sau này thì được đổi tên thành tượng đài Giải Phóng Nhân dân và xây dựng vào năm 1947 để tưởng nhớ chiến thắng trong chiến tranh chống Nhật của Trung Quốc từ 1937 đến 1945. Và cột này thì cái cột đồng hồ này thì là sau khi Trùng Khánh được giải phóng vào năm 1949 thì cột đồng hồ trở thành biểu tượng của sự đổi mới và phát triển kinh tế. Và ngày nay thì khu vực xung quanh cái chỗ cột đồng hồ này là trung tâm thương mại sầm uất nhất của Trùng Khánh và thu hút rất là nhiều những khách du lịch như quý vị khán giả thấy ở trong khung hình mà Linh đang quay đây. Đó. Và ngay bây giờ đây thì sẽ cho quý vị khán giả chúng ta cùng xem quang cảnh ở xung quanh cái khu vực cột đồng hồ này. Đó là những tòa nhà cao tầng với rất là nhiều những ánh đèn màu sắc. Ở trên đó thì có nhiều những dòng chữ, ví dụ như là tôi yêu Trùng Khánh chẳng hạn. Hoặc là ở bên này chúng ta sẽ thấy rất là nhiều những thương hiệu về thời trang như là Gucci hay là một số những thương hiệu thời trang khác. Và một số những cửa hàng mà liên quan đến đồ ăn nhanh hay là những thương hiệu khác. Đó. Đây là một cái địa điểm mà được rất nhiều người Trung Quốc họ đến đây để họ check in, chụp hình mỗi ngày, không chỉ là ngày cuối tuần đâu. Cũng phải nói về cái ý thức giữ gìn vệ sinh chung của những người Trung Quốc thực sự là rất là tốt đấy mọi người ạ. Hãy xem này. Đó, cực kỳ đông người nhá, nhưng mà rác thì gần như là không có luôn. Gần như là không có luôn. Đó, ai khi mà cầm rác đi thì người ta cũng chủ động là sẽ vứt vào thùng rác, cho nên là giữ gìn được cái vệ sinh quang cảnh chung nó sạch sẽ như thế này. Ở đây còn có cả một cửa hàng bán đồng hồ Rolex nữa đây. Không biết là quay YouTube như vậy thì đến cái đời nào thì mình mới có thể có tiền mua một chiếc đồng hồ Rolex nữa.
Mặc dù là cười nhưng mà là cười trong đau khổ mọi người ạ. Đúng là không biết đến đời nào. Không biết đến đời nào luôn. Sự thật là như vậy. Kia thì có một cái thương hiệu về Fila này. Fila cũng là quần áo, giày dép gì đó đây. Nói chung là những cái thương hiệu mà nổi tiếng nhất thì là họ cũng đã thuê mặt bằng ở những cái khu vực trung tâm như vậy rồi. Và Linh bây giờ sẽ bước theo cái hướng này đi. Bước theo cái hướng này đi. Ở kia hình như là có một cái ga gọi là lối để xuống ga với tàu điện ngầm. Con phố này là con phố biểu trưng và lâu đời của Trùng Khánh ấy mọi người ạ. Đó là phố trung tâm và là cái trung tâm từ thời Trung Hoa Dân Quốc đến nay rồi. Ngày xưa thì nó đã là trung tâm về tài chính rồi và bây giờ thì nó vẫn như vậy. Nó còn phát triển hơn rất là nhiều nữa. Wow, ở đây có hai bạn nữ chụp ảnh xinh xắn này. Đó. Các bạn gái Trung Quốc cũng không phải là không xinh đâu mọi người ạ, cực kỳ xinh đấy, chẳng qua là nó tùy vùng thôi. Khi mà chúng ta đến với những cái thành phố lớn như vậy ấy, thì việc gặp gái xinh của Trung Quốc là cũng rất nhiều luôn, chứ không hề ít đâu. Đúng thật, đây là một lối để có thể xuống với ga tàu điện ngầm. Không biết là ở thành phố này thì là mấy giờ ga tàu điện ngầm sẽ đóng cửa. Nhưng mà ví dụ như là hôm trước Linh ở Quý Châu ấy thì là ở Quý Dương thì là 23 giờ là những cái ga tàu sẽ dừng hoạt động. Trung Quốc á, giàu nghèo thì chưa biết đâu, nhưng mà những cái gì mà liên quan đến công cộng ấy, liên quan đến giao thông công cộng hay là những cái vấn đề khác mà liên quan đến công cộng thì họ làm rất là tốt và người dân được hưởng lợi từ những cái dịch vụ công như vậy. Thực sự là rất là tốt đấy. Ví dụ như là về cái phương tiện di chuyển thì họ có quá là nhiều lựa chọn luôn và lựa chọn lại còn rẻ nữa. Đó, kể cả chúng ta đi tàu điện ngầm hay tàu cao tốc, khi mà tính trung bình ra ấy, thì nó chỉ khoảng từ 1.500 cho đến 2.000 đồng tiền Việt Nam mọi người nhé. Đường thì rất là nhiều đường mà bản đồ thì hiện tại chưa thể nào mà bật lên để xem được. Cứ đi loanh quanh ở trong này trước đã. Đây lại là một cái thương hiệu về Prada này. Đó, thương hiệu về túi xách đúng không ạ? Cũng là thời trang. Nói chung là nó cũng đủ kiểu. Vậy là cái khu phố mà liên quan đến ẩm thực ăn uống có lẽ là chính là cái đầu khu phố mà lúc nãy Linh quay các bạn ấy nhảy múa. Thì trong đấy, tập trung ở trong đấy. Còn cái khu này thì phần lớn là Linh thấy là mọi người vẫn là những cái hành lang để đi bộ và mua sắm những thương hiệu đắt tiền thôi. Ngoài ra thì mình cũng chưa thấy cái gì khác. Ở đây thì lại có một vài bạn cũng đang live stream. Nhưng mà cái này thì không hiểu là live stream về cái gì nữa. Wow, xinh xắn ghê. Hoặc là đây chỉ là chụp ảnh để quảng cáo kính thôi. Không phải. Kia, đây kìa, họ sẽ chụp ảnh giống như là những cái bức hình ở trên iPad kìa, đẹp lắm. Đây là cái bạn nữ này, bạn ấy đang chuẩn bị chụp và được cái người chụp ảnh này tạo dáng cho. Đó. Wow, đẹp đấy. Cái góc này chụp đẹp quá. Đây, các bạn này sẽ tạo dáng như vậy và chụp với cái tòa nhà ở trên này này. Đó, chụp với tòa nhà trên này. Và khi mà lên hình ý, trông nó cực kỳ là đẹp mắt luôn. Sẽ chụp từ góc dưới lên. Đó, giống như là những cái bức ảnh ở trong cái iPad này này. Đấy, đẹp lắm. Của cái gì khác đi xem. Đấy, sau khi chụp xong thì sẽ được những bức hình đẹp như thế này luôn. Quay của wow, hình nào khác, hình nào khác. Đấy, đẹp chưa? Đó, họ chụp là như này đây mọi người ơi. Đấy, quá là đẹp luôn khi mà ở trong xung quanh đây là những cái tòa nhà. Xem. Đẹp quá luôn đấy. Tua xảo chén à? Tua xảo 30 30 tệ cho một tấm. 30 tệ là khoảng 110.000 tính theo cái tỷ giá hiện tại mọi người nhé. Cho một tấm ảnh như vậy. Chụp chuyên nghiệp lắm. Còn ở đây thì lại có nguyên một cái cửa hàng bán những cái con thú bông gấu trúc. Đó, những cái cửa hàng như vậy thì các em nhỏ thích nhất này. Các con là thích nhất này. Đây.
Và thưa quý vị khán giả, những hình ảnh vừa rồi là những hình ảnh cuối cùng của phố đi bộ Giải Phóng Linh muốn truyền tải và chia sẻ đến quý vị khán giả. Và nếu như quý vị khán giả có đặt chân đến Trùng Khánh thì cũng đừng bỏ lỡ con phố này, đặc biệt là các bạn nữ còn trẻ thì hãy đến đây và chụp những bức hình cực đẹp như là những người mà Linh vừa quay phim. Đó. Nếu quý vị khán giả có nhu cầu về du lịch tại Trung Quốc thì cũng hãy nhắn cho Linh. Linh sẽ tư vấn mọi người đi những cái tour du lịch này, hoặc là nếu có thể có thời gian thì Linh sẽ dẫn mọi người đi chơi tự túc luôn. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.